Có một khoảnh khắc mà gần như bất kỳ ai từng tập thể hình đủ lâu đều trải qua. Đó là lúc bạn đứng trước gương, không phải để ngắm mình như những ngày đầu mới tập, mà là để soi kỹ hơn. Bạn không còn nhìn tổng thể nữa, mà bắt đầu để ý từng chi tiết nhỏ. Ngực bên này có vẻ đầy hơn bên kia, vai bên trái trông nhô cao hơn một chút, tay phải khi gồng lên thì trông đã hơn, còn tay trái lại có cảm giác yếu và lép hơn. Ban đầu, bạn tự trấn an rằng có thể do ánh sáng, do góc nhìn, hoặc đơn giản là do mình đang tưởng tượng quá nhiều. Nhưng rồi cảm giác đó cứ quay lại, ngày càng rõ ràng hơn, nhất là khi bạn chụp ảnh hoặc xem lại những video tập luyện của chính mình. Điều khiến nhiều người khó chịu không phải là việc bị lệch cơ, mà là một nghịch lý rất khó chấp nhận. Càng tập lâu, càng chăm chỉ, càng nghiêm túc với gym, thì sự lệch lạc ấy lại càng lộ rõ. Có những người mới tập vài tháng thì nhìn cơ thể vẫn khá cân đối, nhưng đến khi tập 2, 3 năm, mức tạ tăng lên, kinh nghiệm dày hơn thì lại bắt đầu thấy cơ thể mình không còn đúng như mong muốn. Và lúc đó, câu hỏi lớn xuất hiện: rốt cuộc mình đang làm sai ở đâu? Nếu bạn từng gõ những từ như ngực lệch, tay to, tay nhỏ, vai lệch khi tập gym lên mạng, bạn sẽ nhanh chóng nhận ra rằng mình không hề đơn độc. Có hàng nghìn người đặt ra những câu hỏi giống bạn ở đủ mọi độ tuổi và trình độ tập luyện. Điều đó cho thấy một sự thật rất rõ ràng: lệch cơ không phải là vấn đề hiếm gặp, cũng không phải là dấu hiệu cho thấy bạn tập dở hay thiếu cố gắng. Trên thực tế, lệch cơ là một phần gần như không thể tránh khỏi trong quá trình tập luyện thể hình. Sự thật thậm chí còn thẳng thắn hơn thế. Nếu xét một cách nghiêm túc, có thể nói rằng gần như 100% người tập gym đều có lệch cơ ở mức độ nào đó. Sự khác biệt chỉ nằm ở chỗ, người này lệch ít, người kia lệch nhiều, người thì nhận ra sớm, người thì không bao giờ để ý. Vấn đề cốt lõi không nằm ở việc bạn có bị lệch hay không, mà là bạn có hiểu mình đang lệch theo cách nào và mức độ đó có đang âm thầm gây hại cho cơ thể hay không. Để hiểu rõ điều này, trước hết cần làm rõ khái niệm lệch cơ. Lệch cơ, hay còn gọi là muscle imbalance, là tình trạng mất cân bằng giữa các nhóm cơ về sức mạnh, kích thước hoặc khả năng kiểm soát. Khi cơ thể ở trạng thái cân bằng, các nhóm cơ phối hợp với nhau một cách nhịp nhàng để giữ tư thế, tạo lực và bảo vệ khớp. Nhưng khi sự cân bằng đó bị phá vỡ, một số cơ sẽ phải làm việc nhiều hơn mức cần thiết, trong khi những cơ khác lại bị bỏ quên. Kết quả là cơ thể dần dần trở nên không đối xứng cả về hình dáng lẫn chức năng. Lệch cơ thường biểu hiện dưới hai dạng chính. Dạng thứ nhất là lệch giữa hai bên trái và phải của cơ thể. Đây là dạng dễ nhận ra nhất bởi nó thể hiện rõ ràng qua hình ảnh bên ngoài. Tay trái to hơn tay phải, đùi bên này dày hơn bên kia, ngực trái đầy đặn hơn ngực phải. Tất cả những biểu hiện đó đều thuộc dạng lệch này. Nhiều người phát hiện ra dạng lệch này khi soi gương, khi chụp ảnh hoặc khi mặc áo ôm sát người. Dạng thứ hai tinh vi hơn và cũng nguy hiểm hơn, đó là lệch giữa các nhóm cơ có chức năng đối kháng hoặc hỗ trợ lẫn nhau. Ví dụ điển hình nhất là sự mất cân bằng giữa cơ ngực và cơ lưng. Khi cơ ngực quá khỏe, trong khi cơ lưng yếu, vai sẽ bị kéo về phía trước, lưng bắt đầu gù và tư thế của cơ thể dần dần bị biến dạng. Một dạng khác cũng rất phổ biến là sự chênh lệch giữa thân trên và thân dưới, khi phần trên phát triển to và mạnh, còn chân lại nhỏ và yếu. Những dạng lệch này không chỉ ảnh hưởng đến thẩm mỹ mà còn tác động trực tiếp đến cách cơ thể vận động và chịu lực. Khi nói đến nguyên nhân gây lệch cơ, nhiều người thường nghĩ ngay đến yếu tố di truyền hay cơ địa. Tuy nhiên, trong phần lớn trường hợp, lệch cơ không phải là thứ bạn sinh ra đã có, mà là kết quả của những thói quen lặp đi lặp lại trong suốt nhiều năm. Trong phòng tập, có vô số yếu tố nhỏ nhặt nhưng lại góp phần lớn vào sự mất cân bằng. Một chiếc ghế tập bị lệch, lớp mút không đều hoặc chân ghế không vững cũng đủ để khiến cơ thể bạn phải điều chỉnh tư thế một cách vô thức. Khi điều đó xảy ra hàng trăm, hàng nghìn lần, sự điều chỉnh tạm thời ấy sẽ dần trở thành thói quen. Kỹ thuật tập luyện cũng là một yếu tố cực kỳ quan trọng. Rất nhiều người, đặc biệt là những người đã tập được một thời gian, có xu hướng tăng tạ để thể hiện sự tiến bộ. Nhưng khi mức tạ vượt quá khả năng kiểm soát, cơ thể sẽ tự động tìm cách ăn gian lực bằng cách dồn nhiều gánh nặng hơn sang bên mạnh. Bên yếu lúc này không còn được kích hoạt đầy đủ và sự chênh lệch bắt đầu hình thành. Điều đáng nói là bạn vẫn có thể hoàn thành bài tập, vẫn nâng được tạ, nhưng cái giá phải trả là sự mất cân bằng ngày càng lớn. Ngoài phòng tập, cuộc sống hàng ngày cũng đóng vai trò không nhỏ. Việc sử dụng tay thuận cho hầu hết mọi hoạt động, từ viết, cầm điện thoại, xách đồ cho đến những tư thế ngủ quen thuộc, tất cả đều góp phần khiến một bên cơ thể hoạt động nhiều hơn bên còn lại. Những môn thể thao chỉ sử dụng một bên cơ thể như đá bóng, đánh golf, bóng rổ, nếu không được cân bằng bằng các bài tập bổ trợ cũng dễ dàng tạo ra lệch cơ theo thời gian. Thậm chí, chính lối sống hiện đại với việc ngồi nhiều, ít vận động đa dạng cũng khiến cơ thể mất dần sự cân bằng tự nhiên vốn có. Không thể phủ nhận rằng trong một số trường hợp, lệch cơ có liên quan đến cơ địa. Có những người có cấu trúc xương không hoàn toàn đối xứng hoặc điểm bám của cơ hai bên khác nhau.
Những yếu tố này có thể khiến việc đạt được sự cân đối hoàn hảo trở nên rất khó, nếu không muốn nói là không thể. Tuy nhiên, những trường hợp này chiếm tỷ lệ không lớn, và điều quan trọng là phải phân biệt rõ đâu là lệch do thói quen, đâu là lệch do cấu trúc bẩm sinh. Một câu hỏi mà rất nhiều người đặt ra là lệch cơ có thực sự nguy hiểm hay không, hay chỉ đơn giản là vấn đề thẩm mỹ? Câu trả lời là lệch cơ không gây hại ngay lập tức, nhưng nếu để kéo dài, nó có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng hơn bạn nghĩ. Khi các nhóm cơ không còn cân bằng, hệ xương khớp sẽ phải chịu lực phân bố không đều. Một ví dụ rất dễ hình dung là khi cơ ngực mạnh hơn cơ lưng, vai sẽ bị kéo về phía trước, cột sống dần cong theo tư thế đó, và các đĩa đệm phải chịu áp lực sai lệch trong thời gian dài. Ban đầu, bạn chỉ cảm thấy mỏi hoặc đau nhẹ, nhưng theo thời gian, những cơn đau đó có thể trở nên dai dẳng, thậm chí dẫn đến chấn thương mãn tính. Có một nghịch lý thú vị trong tập luyện mà nhiều người không ngờ tới, đó là việc tay mạnh chưa chắc đã khiến ngực bên đó phát triển nhiều hơn. Trực giác của chúng ta thường cho rằng bên nào khỏe hơn thì sẽ làm việc nhiều hơn và do đó sẽ to hơn. Nhưng trong nhiều trường hợp, điều ngược lại lại xảy ra. Khi tay mạnh đẩy tạ dễ dàng, cơ ngực bên đó không cần phải tham gia quá nhiều vào việc tạo lực. Trong khi đó, tay yếu phải nhờ đến sự hỗ trợ nhiều hơn từ cơ ngực, khiến cơ ngực bên tay yếu phải làm việc nhiều hơn và phát triển mạnh hơn. Chính vì vậy, có những người đẩy tạ rất đều tay nhưng vẫn thấy ngực bị lệch, và họ không hiểu vì sao điều đó lại xảy ra. Để khắc phục lệch cơ, điều quan trọng nhất là phải tiếp cận vấn đề một cách có hệ thống và kiên nhẫn. Không có một bài tập thần kỳ nào có thể sửa lệch cơ chỉ trong vài buổi tập. Thay vào đó, bạn cần thay đổi cách mình tập luyện và sinh hoạt hàng ngày. Một trong những nguyên tắc cơ bản là ưu tiên các bài tập đơn bên, sử dụng tạ đơn thay vì thanh đòn để mỗi bên cơ thể phải làm việc độc lập. Khi tập, hãy luôn bắt đầu với bên yếu, khi cơ thể còn tỉnh táo và khả năng kiểm soát còn tốt. Số lần lặp lại của bên khỏe không nên vượt quá bên yếu, dù bạn cảm thấy mình vẫn còn sức. Kỹ thuật tập luyện cần được đặt lên hàng đầu, thậm chí cao hơn cả mức tạ. Việc tập chậm, kiểm soát tốt từng chuyển động, cảm nhận rõ cơ bắp đang làm việc sẽ giúp giảm thiểu các chuyển động bù trừ không cần thiết. Bên cạnh đó, bạn cũng cần điều chỉnh lại thói quen sinh hoạt, từ cách sử dụng tay trong công việc hàng ngày cho đến tư thế ngồi, đứng và ngủ. Một yếu tố không thể thiếu trong quá trình này là sự kiên nhẫn. Lệch cơ không hình thành trong một ngày và cũng không thể biến mất chỉ sau vài tuần. Cơ thể cần thời gian để học lại cách phân bố lực, để hệ thần kinh điều chỉnh lại các mô thức vận động đã hình thành từ trước. Điều quan trọng là bạn phải chấp nhận rằng quá trình này sẽ chậm nhưng bền vững. Cuối cùng, cũng cần nhấn mạnh rằng không phải mọi dạng lệch cơ đều có thể sửa được hoàn toàn. Với những lệch cơ do cấu trúc xương hoặc điểm bám cơ bẩm sinh, việc cố gắng ép cơ thể trở nên hoàn toàn đối xứng có thể phản tác dụng và làm tăng nguy cơ chấn thương. Mục tiêu hợp lý hơn là cải thiện chức năng, cân bằng tương đối và giảm thiểu các nguy cơ về sức khỏe, thay vì theo đuổi một hình mẫu hoàn hảo không thực tế. Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện.